Xin chào toàn thể các bác và các anh em. Em vừa nhận được mấy chiếc băng số của các anh em gửi đến căn chỉnh. Thì trong đó có một chiếc Budason của một bác mà trước đây bác ấy cũng đã từng gửi chiếc băng số Siso S510 đến cho em căn chỉnh. Và chiếc băng số này thì bác ấy nói chuyện rằng là à, sử dụng trong một cái bộ dàn ấy mà như vậy là nó vang dội nhiều. Nó vang dội nhiều không thể dùng được. Một đôi loa DK Data King Bass 30 để trên kệ. Đây là loa DK Data King Bass 30 để trên kệ. Và bác này thì bác ấy là trước đây đã gửi cho em chiếc Siso S510 và rất hài lòng với lại chất âm mà em đã làm ở trên chiếc vang số Siso S510. Đây là bác này này. Và bác ấy đã sử dụng chiếc vang của S510 cho đôi loa BMB hàng bãi. Và khi em làm lại thì bác ấy cảm nhận rằng là rất là khá là hay, rất là tốt. Thế thì bác này bác lại giới thiệu cho anh em bạn bè, gửi chiếc vang số này cho em căn chỉnh lại. Thì đây nó là khách quen, Thì chiếc vang số này ấy thì khi mà em test ấy thì là như vậy là cái volume của cái phần effect tổng này đang để 38 nhá. Nhưng mà ở cái dòng này ấy, thì là em làm nhiều rồi thì em chia sẻ với các anh em ấy là nó sẽ nằm ở cái giá trị là 50, 51, 52 nhé. 50, 51, 52. Và đây là cái cảm nhận của bác này khi nhận được chiếc vang số Siso S510 này, sử dụng cho đôi loa BMB hàng bãi. Và bác này định đổi vang đây. Trước đây bác này định đổi vang và như vậy là khi mà em làm lại thì bác ấy cảm nhận được là như thế này. Và lại tiếp tục gửi cho em một chiếc vang Budason modem là 900D. Đây rất ồn này. Loa thì đặt thấp, dưới cạnh tivi nghe chất âm rất bị dội, ồn. Đây là loa. Thì cái dội cái ồn này là do không gian hay là do như vậy effect. Thì bây giờ thì em sẽ vào cái phần mềm chiếc vang số này để mà test này. Thì nói về đặc tính của dòng Budason cũng như là của dòng GM900 hay là của DB900, Apollo 900 thì nó giống nhau. Thế thì cái đặc tính của cái dòng này ấy thì là như vậy là cái phần mic này sẽ đi chung hết một chương trình. Còn ở trên này là 4 chế độ effect này, 1 2 4 là 4 chế độ effect. Còn đây là sẽ đi chung về cái phần mic này, phần music này và phần đầu ra là đi chung. Thì bây giờ là cái phần đầu ra này em vẫn để nguyên này. Tất cả phần đầu ra này vẫn để nguyên. Này. Đầu ra là vẫn để nguyên, em chỉ có mỗi làm cái echo reverb thôi. Đây phần mic này, tăng check này. Phần music này, đây là và chế độ 1 này là chế độ mà em đã làm lại trong phần effect này, trong đó làm lại echo reverb này. Thế còn mà equalizer trong echo reverb thì em chưa làm đâu. Mới gọi là làm về cái tỷ lệ thôi, pha trộn về echo reverb thôi. Thế còn cái trước ấy thì là cái effect này để là 38 này. Đây các bác sẽ nghe được cái cấu hình số 2 đi. Xem thế nào. Đây là cấu hình số 2 này. Thì chiếc vang số này ấy, mỗi một khi chúng ta tích trên phần mềm vào các cái chương trình ở đây này, 1 2 3 4 này thì nó sẽ chạy các cái chương trình effect này. Đây. Cái này chỉ thay đổi effect thôi. Đấy các bác thấy đây là chỉ thay đổi effect thôi, còn đầu vào đầu ra về phần mic, phần nhạc, phần main này là chung hết. Thế thì đây là cấu hình số 2 này, các bác sẽ thấy được là đây cấu hình số 2 này, thử này. Và để nguyên là cái effect tổng là 38 nhá, chứ còn chưa nói đến cái chuyện mà tăng lên đến 51 52. Nếu mà làm trên dòng số này ấy, thì là 51 52 chứ không phải là 38 đâu, mà bác này đã kêu là vang dội. Thì đây là cấu hình số 2 là cấu hình cũ này. Và để cái effect tổng là 38 giống như là cái đang dùng. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 1 2 6. Tiếp đến là cái cấu hình số 3 này. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9. Các bác nghe nó rào thế làm sao hát được. Nghe cái effect nó rào thế làm sao hát được. Bởi vì nó chung phần phần mic, phần music và phần đầu ra. Còn bây giờ chúng ta chỉ có test được cái phần effect thôi. Đây là cấu hình số 4 này.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9. Đấy là cái áp phách mới để 38 nhá. Thế còn nếu như để về 51 52 như là em vẫn làm cho các bác anh em mà được đánh giá rất là hay này. Các bác anh em sử dụng cái dòng vang số trước đây em bán cái dòng trước đây em bán GM với Buteson và nhiều các bác anh em gửi đến ấy thì cái FX thì các bác cũng nắm rồi, là thường thường em để 51 52 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9. Đôi khi các bác cứ đổ lỗi cho cái việc không gian, nhưng mà chúng ta làm cái effect chưa tốt ấy thì có lẽ rằng là không gian nó chỉ là một phần thôi. Và bây giờ nhé, đây là sẽ gọi cấu hình số 1 này ra này, đây là cấu hình số 1 này, đây là đang chạy chương trình số 1 và cái effect để là 38 đi, xong tí nó lại tăng lên 51 đi, bây giờ là 38 này, 38 effect này và cấu hình số 1 này. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 1 2 1 2. Thế còn bây giờ nếu tăng lên 30 tăng đến 51 đi. 51 này. 51 nhé. Đây là 51 này. Vẫn là cấu hình số 1 này và tăng đến 51 này. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 1 2 1 2. Thì cái không gian nó cũng là một phần, nhưng cái quyết định là cái vấn đề effect. Đây là cái 2 này. Cái 2 và để giá trị 51 nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9. Và cái 3 này. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 7 10 2 3 5 6 9 1 2 6 9. Thì rõ ràng là các bác thấy được rằng là cái effect nó quyết định nhiều. Effect nó sẽ quyết định nhiều hơn so với cái không gian. Các bác thấy rằng là em kinh doanh karaoke từ những cái bề mặt gọi là bằng xi măng sần sùi cho đến cái sần sùi của đắp vữa thành ô thành cục, rồi đến cái xốp kìa, bên trong cái mút trứng ấy là xốp kìa, bên ngoài là mút trứng. Thế thì bây giờ như vậy là trải qua những cái lần mà em trực tiếp mà em làm về xây dựng thì các bạn cũng thấy rồi, là cái những vấn đề đắp vẽ này do em làm, mà vấn đề đắp vẽ kẻ vẽ trong phòng hát này em làm, gắn cái xốp này em cũng khắc làm này, đắp những cái sần sùi ném cục vữa vào thì em làm này, rồi cái dán cái mút trứng này em cũng làm. Cho nên em trải qua rất nhiều cái bề mặt ở cái phòng hát này rồi. Và cái phòng hát này kinh doanh đến gần 20 năm, em biết được là cái không gian nó cũng ảnh hưởng đến cái chất âm khi chúng ta làm cái effect, khi chúng ta căn chỉnh karaoke. Thế nhưng mà cái effect nó sẽ quyết định nhiều hơn nếu khi mà như vậy là chúng ta làm cái thiết bị karaoke, cụ thể là vang số. Còn cái không gian nó chỉ là một phần thôi, bởi vì là em là cái người mà trực tiếp mà làm xây dựng, trực tiếp kẻ vẽ đắp vẽ, trực tiếp là làm những cái bề mặt này, bề mặt xốp, bên trong này là xốp, bên ngoài thì là mút trứng này, thì em rất là hiểu. Cho nên cái mấu chốt vẫn là cái effect. Thì đây là em chia sẻ để cho các anh em mà tự mình căn chỉnh vang số, cũng như là anh em thợ trẻ có thể nắm bắt được khi mà căn chỉnh những cái chiếc vang số thì chúng ta phải chú trọng vào cái phần nào trước khi nghĩ đến cái vấn đề về cái thiết bị cũng như là vấn đề về không gian.